Hoa bát tiên màu màu đỏ đậm nở rồi, Happy Mother Day. Happy Mother Day, hoa bát tiên. Chúc mừng các bà mẹ. Ngày của mẹ. Happy Mother Day. Cái bát tiên này bữa nay nó nở đẹp quá, rực rỡ luôn á. Màu đỏ rực rỡ. Happy Mother Day, hoa nhất mai đỏ. Hoa nhất mai đỏ. Happy Mother Day, tặng các bà mẹ. Đủ loại hoa hết nha. Happy Mother Day, hoa nhất chim. Hoa nhất mai màu đỏ. Đây Happy Mother Day, một cái cây bát tiên màu hồng nữa nè. Bát tiên màu hồng nè các mẹ. Happy Mother Day. Hoa bát tiên màu hồng. Gửi tặng các bà mẹ. Mẹ của mình. Thêm một cây bát tiên màu hồng này nữa nè. Đó, màu hồng mà cây này bông nhỏ nè. Happy Mother Day. Tặng các bà mẹ Happy Mother Day, thêm một cây bát tiên màu hồng nữa. Một chậu sen đá nữa này các mẹ. Happy Mother Day, sen đá Happy Mother Day. Này sắp sửa ra bông rồi đó. Đây thêm một chậu bát tiên màu đỏ nữa nè các bà mẹ. Happy Mother Day các mẹ nè. Đó, cái chậu này nó ra nhiều bông hơn nè. Happy Mother Day các mẹ nhé. Tất cả các màu màu của bông bát tiên nè. Happy Mother Day, hoa bát tiên hồng đỏ nhung. Hoa bát tiên đỏ nhung rồi cộng với là cái bông hồng nữa, màu hồng nữa. Trong cây này, trong cái cây này trồng hai màu Happy Mother Day. Thêm một cái cây bông Happy Mother Day, cây bát tiên vàng nữa nè. Đó, Happy Mother Day bát tiên màu vàng mới vừa nở một chút à. Chưa nở được nhiều. Happy Mother Day, hoa bát tiên màu vàng. Happy Mother Day, hoa bát tiên màu cam. Chúc mừng các bà mẹ Happy Mother Day. Thêm một cây bát tiên nữa. Happy Mother Day. Chúc mừng các bà mẹ Happy Mother Day. Ngày lễ của mẹ, ngày vui của mẹ. Cây này nó có hai màu luôn, có cây màu nó có màu vàng nữa. Màu vàng đang nở. Hoa bát tiên Happy Mother Day. Hoa bát tiên chúc mừng mẹ. Thêm một chậu bát tiên này nữa nè, Happy Mother Day luôn nè. Bát tiên ha, hoa bát tiên Happy Mother Day. Hoa bát tiên này màu cam, màu đỏ cam cam nở rực rỡ luôn á, cái màu của nó rực rỡ luôn á. Happy
Happy Mother Day, hoa bát tiên. Đây một cây hoa bát tiên cánh nhỏ màu trắng và màu đỏ nữa là các bạn. Happy Mother Day, hoa bát tiên. Happy Mother Day, chúc mừng các bà mẹ, happy ngày của mẹ. Đó, cái hoa bát tiên đó. Màu đỏ nè, màu đỏ này cũng quá là đẹp luôn, giờ màu trắng nữa nè. Bây giờ nó bắt đầu nó mới ra tốt lại cả một năm nay á, lên không nổi á. Happy Mother Day, Happy Mother Day hoa bát tiên. Happy Mother Day, đúng là ngày Mother Day, hoa nở rất là đẹp luôn á. Đây thêm một cái bông tím nữa nè các bạn, giống như là hoa mẫu đơn. Happy Mother Day, quá là đẹp luôn đó nè, cái hoa tím nè. Wow, nó đẹp, nó nở bên đây, nó nở to ơi là to luôn á. Tím này là tím than luôn á, tím đen á. Happy Mother Day, nguyên cái chậu nó nè. Chà, nó cũng được 5-6 bông rồi á, sắp sửa nở hết á. Wow, đẹp ghê chưa. Happy Mother Day các bà mẹ. Angel xin tặng các bạn những đóa hoa hồng tươi, những đóa hoa nở rực rỡ trong vườn của nhà Angel để các bạn ngắm nha. Happy ngày Mother Day. Happy Mother Day, Happy Mother Day. Cái bông này nó đẹp ghê chưa. Trời nó sáng lên một chút, nó có màu sáng. Wow, đẹp ơi là đẹp. Happy Mother Day. Nhìn ngoài không chán nha. Happy Mother Day, hoa Angel màu đỏ. Chúc ngày Happy Mother Day. Angel xin gửi tặng các bà mẹ, chúc các bà mẹ vui vẻ hạnh phúc của mẹ mình. Happy Mother Day các mẹ, mẹ mình. Cây Angel màu đỏ quá là đẹp, bên đây nó nở đẹp quá chừng luôn, rực rỡ á. Happy Mother Day, Happy Mother Day. Wow, bông là bông luôn á. Một cây Angel này thôi nó nở bông, nở rực rỡ luôn á các bạn ơi. Happy Mother Day, đúng mùa Happy Mother Day luôn, đúng ngày Happy Mother Day luôn, nở rực rỡ. Kính tặng các bà mẹ trên toàn thế giới những cây bông hoa rực rỡ ở trong vườn của nhà Angel. Angel xin kính chúc các mẹ vui vẻ hạnh phúc. Happy Mother Day các mẹ nha. Đó, cây bông của nó đó. Đây, những cái bông hồng nhung nó đã nở rồi nè các bạn. Hồng nhung màu đỏ nở rộ rồi đó. Happy Mother Day, hoa hồng nở. Happy Mother Day tặng các bà mẹ. Wow, hoa hồng. Happy Mother Day hoa hồng nhung tặng các bà mẹ. Có ông Phật cười nè các bạn, ông Phật Di Lặc. Ông Phật Di Lặc đông con cháu đó, mang lại niềm vui hạnh phúc cho mọi người, cho mọi gia đình vui vẻ hạnh phúc đó. Ông Phật cười chúc bình an cho mọi người. Happy Mother Day cho các bà mẹ, chúc các bà mẹ vui vẻ hạnh phúc. Nên sắp sửa tới ngày, 2 ngày nữa là tới ngày Happy Mother Day rồi. Angel xin chúc các bà mẹ vui vẻ.
xin chúc cho mọi người vui hạnh phúc trong ngày Mother Day của các bạn. Đó là những hình ảnh vui vẻ hạnh phúc êm đềm. Chờ ghi lại cho các bạn thưởng thức ngắm nhìn cho nó vui nha các bạn. Happy Mother Day với các bà mẹ trong cái mùa dịch Covid-19 này. Chúc mừng các bạn, các má, các mẹ vui vẻ hạnh phúc bên con cháu nha. Nha. Đó, Phật Bà đến, Phật Bà Quan Thế Âm Bồ Tát trên dòng sông trắng. Có ông Phật Di Lặc, ông Phật Di Lặc đông con cháu vui vẻ hạnh phúc. Ông Phật nào cũng chắc ông Phật cười á. Di Lặc hình ảnh Hồ Nông Bộ, Hồ Nông Bộ đó các bạn. Chúc các bạn vui vẻ hạnh phúc và ngắm cái Hồ Nông Bộ này cho nó vui nha các bạn. Tiếng chim chim kêu đó các bạn, chim kêu ở trong vườn á.